Tây Ninh danh thắng núi Bà, uy linh trời Tạc một tòa nên thơ. Núi Bà được biết đến bởi phong cảnh hữu tình và nhiều huyền thoại nhuốm màu tâm linh. Những bậc lão làng địa phương nói rằng núi này xưa có tên là núi Một. Đến khoảng giữa thế kỷ 18, người dân gọi là núi Bà Đen. Theo truyền thuyết, bà Đen tên thật là Lý Thị Thiên Hương, con gái một vị quan trấn nhậm Trảng Bàng thuộc triều Nguyễn, tên là Lý Thiên. Trong làng có chàng trai Lê Sĩ Triệt, mồ côi cha mẹ, văn hay võ giỏi. Lần nọ, Thiên Hương lên núi cúng chùa, bị một đám côn đồ vây bắt. Giữa lúc nguy khốn thì chàng Lê Sĩ Triệt xông ra đánh đuổi cứu nàng. Để đáp ơn chàng, cha mẹ nàng Thiên Hương hứa gả nàng cho Lê Sĩ Triệt. Thế nhưng chưa kịp đám cưới thì Lê Sĩ Triệt phải tòng quân đánh quân Tây Sơn. Trong một lần lên núi cúng thì Lý Thị Thiên Hương lại bị kẻ xấu vây bắt nhằm hãm hiếp. Để giữ lòng trinh tiết với hôn phu, nàng Hương nhảy xuống khe núi tự tiết. Sau khi chết, Lý Thị Thiên Hương hiện thánh báo mộng cho vị sư trụ trì trên núi biết. Trong mộng, nàng Hương xuất hiện trong hình dáng một người phụ nữ đen đúa. Vị sư bèn đi tìm thi thể nàng, đem về mai táng. Vì vậy, vị sư gọi nàng là nàng đen. Và trong một lần Nguyễn Ánh bị quân Tây Sơn truy đuổi đến núi Bà Đen và nghe nhân dân đồn về sự linh thiêng của bà Đen, nên Nguyễn Ánh đã cầu khẩn xin phò trợ. Đêm đó, bà Đen xuất hiện trong mộng, chỉ đường thoát thân và khuyên chú Nguyễn Ánh nên qua Xiêm để chờ thời cơ khôi phục cơ đồ, thống nhất Giang Sơn. Nàng Lý Thị Thiên Hương lần thứ ba nhập xác vào cô gái trẻ tuổi khi gặp gỡ thượng quốc công Lê Văn Duyệt. Nàng đã nói về tương lai của vị quan tài giỏi này và kể nỗi oan khuất riêng của mình. Ngay sau đó, quốc công Lê Văn Duyệt đã tâu lên vua, thay mặt vua ra chiếu. Lý Thị Thiên Hương có công phù hộ vua Gia Long xây dựng cơ đồ, thống nhất Giang Sơn, phong nàng là Linh Sơn Thánh Mẫu, ngụ tại núi Một, được tạc tượng để hậu thế về sau ghi nhớ công ơn mãi mãi. Và người đời sau gọi là bà Đen và đổi tên núi Một thành núi Bà Đen để tỏ lòng tôn kính. Và chính vì sự linh thiêng huyền bí này thì ngày hôm nay xin mời tất cả các bạn hãy cùng với Bảo Ngô cùng viếng thăm quần thể chùa Bà, và bên cạnh đó chúng ta sẽ chinh phục nóc nhà Nam Bộ các bạn nhé. Khi mà bạn tới đây thì điều đầu tiên bạn nên làm sau khi mua vé xong là phải check in ngay tại cổng chính. Sẽ có một cổng chào có chữ núi Bà Đen, siêu to siêu hoành tráng luôn. Hệ thống cáp treo lên đỉnh núi Bà Đen thuộc khu du lịch Sun World Bà Đen Mountain đã chính thức khai trương từ ngày 18 tháng 1 năm 2020. Tuyến cáp treo giúp du khách rút ngắn hành trình chinh phục đỉnh núi Bà Đen từ 4 giờ leo núi hiểm trở xuống còn 8 phút đó nha. Bỗng Ngô có một thông tin rất là hữu ích cho các bạn đó nha. Đó là hiện nay tại Sun World Bà Đen Mountain đang triển khai chương trình combo siêu hấp dẫn giảm tới 25% gói vé cáp treo lên đỉnh núi và lên chùa Bà. Theo đó, chỉ với 300.000 đồng cho người lớn và 150.000 đồng cho trẻ em là bạn đã có cơ hội chinh phục nóc nhà Nam Bộ, và bên cạnh đó chúng ta sẽ viếng thăm quần thể chùa Bà nhé các bạn. Và chương trình này chỉ áp dụng cho đến ngày 30 tháng 9. Vì vậy các bạn đừng bỏ lỡ cơ hội này nha. Như các bạn sẽ thấy là mái nhà ga được tạo hình 3 cột sóng tượng trưng cho 3 ngọn núi nổi tiếng nhất Tây Ninh, đó là núi Bà, núi Phụng và núi Heo. Ga Bà Đen được tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới, được công nhận là nhà ga lớn nhất thế giới và có thiết kế vô cùng độc đáo nha các bạn. Tại sảnh trung tâm nhà ga được bố trí 5 cây cột lớn và được cách điệu như 5 cây cổ thụ. Toàn bộ cảnh sắc bên trong đều được thiết kế lộng lẫy và lạ mắt. Và ở đây bạn sẽ có hai lựa chọn, đó là tuyến lên đỉnh núi và tuyến lên chùa Bà. Bây giờ đang là buổi sáng nên mình sẽ chọn tuyến đi cáp treo lên đỉnh núi trước với hy vọng mình sẽ săn mây thành công. Khi ngồi trên cáp treo thì bạn sẽ nhìn ngắm được toàn bộ đồng bằng dưới chân núi Bà Đen. Wow! Và có một điều đặc biệt là trong tua bin được thiết kế bằng gương trong suốt nên bạn có thể chụp hình thả ga.
Bọn Ngô Miro đang có mặt tại ga Văn Sơn và ở đây có kiến trúc vô cùng độc đáo. Và ở đây bạn sẽ có 1001 góc sống ảo vô cùng thú vị nha. Ga Văn Sơn sở hữu phong cách kiến trúc châu Âu cổ điển và bọn Ngô chắc chắn bạn sẽ như lạc vào trong một thánh đường cổ kính. Hôm nay trời trong xanh và ở đây bạn sẽ được ngắm biển mây nha các bạn. Và khi bạn đứng tại ga Văn Sơn, bạn có thể phóng tầm nhìn bao quát nhìn đồng bằng này. Và các tầng mây trôi lơ lửng, bọn Ngô cứ nghĩ rằng là mình đang ở một chốn bồng lai tiên cảnh. Wow, mình đã săn mây thành công nha các bạn. Đằng sau mình là biển mây. Và đây là nơi mà bọn Ngô cảm thấy tự hào nhất, bởi vì mình đã chinh phục được nóc nhà Nam Bộ với độ cao 986m. Phong cảnh rất là kỳ vĩ và bọn Ngô không phân biệt được đâu là khoảng cách giữa trời và đất, mây và sương như hòa quyện vào trong núi. Cũng chính vì vậy nên không khí trên này cực kỳ mát, và trên đỉnh núi thì bạn sẽ thấy là trăm hoa đua nở quanh năm nha. Và bạn cũng đừng quên tới đây để chụp hình selfie sống ảo và khoe chiến tích này trên mạng xã hội với bạn bè của mình nào. Nào. Ga đến của tuyến cáp treo dẫn lên quần thể Chùa Bà lại có thiết kế độc bản, không lặp lại bất kỳ nhà ga cáp treo nào trên thế giới khi mang dáng vóc của một ngôi chùa Nam Tần uy nghiêm. Chùa Bà Đen đã tồn tại hơn 300 năm, lúc đầu chỉ là cái miếu nhỏ, sau đó được trùng tu và mãi cho đến năm 1997, chùa được xây dựng và hoàn thiện với kiến trúc mang nét kết hợp hài hòa giữa nhiều chùa cổ trong nước. Và chùa Bà Đen gắn liền với sự tích về Linh Sơn Thánh Mẫu. Và đây chính là điện thờ Linh Sơn Thánh Mẫu. Như bạn có thể thấy là tượng Linh Sơn Thánh Mẫu, một tượng được đúc bằng đồng đen và một tượng được tôn tạo bằng đá quý. Điện Bà được xây trên một mái của hang đá và phía ngoài được xây bằng xi măng cho rộng rãi thêm. Bên cạnh chính điện Linh Sơn Thánh Mẫu sẽ có một con đường dẫn lên tượng Phật nhập Niết Bàn bằng đá rất là lớn, và tượng Phật nằm oai nghiêm giữa rừng núi rất là nên thơ. Phía sau tượng Phật nhập Niết Bàn, phía bên tay phải còn có một con đường nhỏ dẫn các bạn đến chùa Hòa Đồng và Động Thanh Long nha các bạn. Và chúng ta sẽ đi dưới tán cây nha. Một không khí rất là trong lành và mát mẻ. Và bây giờ hãy cùng đi theo mình nào. Lối dẫn vào chùa Hòa Đồng được xây dựng thiết kế như những cây cầu gỗ, và mái che thì được lợp bởi những tán cây rừng, tạo nên không gian rất là xanh mát nha các bạn. Và ngôi chùa này được xây dựng theo kiến trúc quen thuộc của chùa miếu Nam Bộ. Và bây giờ mình sẽ viếng thăm qua chùa Linh Sơn Long Châu, hay còn gọi là chùa hang. Chùa hang vốn là một cái hang, diện tích khoảng 20m², bên trong có thờ Bà Đen và Bà Trắng. Bên cạnh chùa hang có một con đường dẫn lên chùa Quan Âm. Bây giờ mình sẽ lên chùa Quan Âm Tự, nơi có thờ Động Ba Cô nha các bạn. Và từ chùa hang thì bạn phải đi cả trăm bậc thang với độ dốc cao thẳng đứng mới lên được chùa Quan Âm nha. Và ở trong Động Ba Cô thì có thờ Chúa Tiên Nương Nương và Tam Vị Thánh Cô. Hang động này được hình thành bởi những phiến đá khổng lồ tự nhiên và sau đó được trang trí bởi những thạch nhũ ở trên trần hang rủ xuống, tạo cảm giác vừa linh thiêng và vừa kỳ bí. Và có một luật bất thành văn mà mọi người thường hay đồn nhau rằng đó là khi mà chúng ta leo núi thì không được tha mệt đâu nha các bạn. Bởi vì khi mà chúng ta tha mệt thì sẽ không được bà ban điều khánh đâu nha. Nhớ nha, khi đi chùa thì phải thành tâm và không được tha mệt đâu nha. Nhớ nha. Người dân xung quanh cũng như du khách thập phương thường tới đây hành hương đông nhất chủ yếu vào tháng Giêng nha các bạn. Và vào ngày 5 ngày 6 tháng 5 âm lịch, lúc đó sẽ có lễ tắm bà và lễ thay áo mão. Và trong những ngày này cũng sẽ diễn ra rất là nhiều hoạt động khác, ví dụ như là múa lân này, múa trống này, múa mâm vàng này. Và sắp tới nhân dịp rằm Trung Thu, tại Sun World và Dam Mountain còn có rất nhiều chương trình hay và ý nghĩa dành cho các gia đình và đặc biệt là các bé thiếu nhi đó nha. Với cảnh vật liêu trai mờ ảo, mùi nhang trộn lẫn trầm hương, bạn có thể nghe tiếng tụng kinh gõ mõ hòa với tiếng côn trùng rã rít. Chắc chắn nơi đây sẽ là một điểm chọn tuyệt vời để bạn và gia đình có thể hành hương về chốn tâm linh. Từng đó có đủ bạn kéo hội anh, bạn dì, cô bác cùng đi tới núi Bà Đen chưa nào?